Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Nghĩa vợ chồng của tác giả Phạm Thị Xuân. Xin chúc quý vị có một ngày thật vui vẻ, hạnh phúc bên gia đình và những người thân yêu. Hy vọng những câu chuyện của Lúa Vàng sẽ mang lại cho bạn nhiều niềm vui và ý nghĩa. Và sau đây dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Có tiếng xe máy ngừng lại trước cổng, ánh đèn pha chiếu vào bên trong. Cả ba mẹ con Thùy Chi đều đứng dậy nhìn ra. Thành An chạy ào ra ngoài. Chỉ là một người khách đi nhầm nhà, Khang vẫn thấy chưa về. Thành An đi vào nhà với vẻ thất vọng. Mẹ ơi, ba vẫn chưa về. Từ lúc sáng, khi Khang vừa dắt xe ra cổng, Thùy Chi đã dặn chồng: chiều nay anh nhớ về sớm nhé. Khang ngạc nhiên nhìn vợ. Có chuyện gì vậy em? Sáng nay bên anh với đối tác có họp, chứ anh không về đâu đấy. Thùy Chi mỉm cười. Tối qua anh đã nói em nhớ rồi mà. Em chỉ muốn nhắc anh chiều nay về sớm thôi. Anh nhớ chưa? Khang gật đầu. Nhớ rồi. Em làm như anh hay quên lắm á. Chứ còn gì nữa. Hôm nay mà anh quên thì liệu đấy. Được rồi. Nhưng có chuyện gì quan trọng mà dặn dò anh kỹ thế? Thùy Chi đưa ngón tay đặt lên môi. Bí mật, em không nói ra đâu. Anh tự nghĩ đi. Anh chịu thôi. Khang đi rồi, Thùy Chi còn vào quét dọn nhà cửa, chuẩn bị thức ăn bỏ vào trong tủ lạnh, rồi mới chuẩn bị đi dạy. Sáng nay cô không dạy 2 tiết đầu giờ, nên giờ giấc cũng khá thoải mái. Hai cô con gái đã đi học từ sớm, trường khá gần nhà, nên chúng tự chở nhau đi học bằng xe đạp. Chiều nay cả ba mẹ con đều được nghỉ ở nhà. Hai cô con gái cùng nhau trang trí lại phòng khách với những dây ruy băng và những quả bong bóng đầy màu sắc. Thùy Chi đi chợ mua hoa, trái cây và thức ăn. Rồi ba mẹ con cùng vào bếp, chuyện trò ríu rít để chuẩn bị cho một bữa ăn thịnh soạn. Vậy mà đến giờ Khang vẫn chưa thấy về. Thông thường công ty Khang chỉ làm đến 5 giờ 30 rồi về. Về đến nhà muộn lắm cũng chỉ 6 giờ. Đã không nhớ hôm nay là ngày gì rồi, còn không chịu về sớm, để cả nhà phải chờ đợi như thế này. Thành An nhìn lên đồng hồ rồi quay ra lại nói với mẹ. Mẹ ơi, mẹ, con đói bụng quá à? Thùy Chi nhìn con cố đợi thêm tí nữa được không? Có lẽ ba sắp về rồi đấy. Thành An lại nhìn mâm cơm thịnh soạn, nhìn cái bánh ngọt trang trí 2 hình người với màu sắc bắt mắt, chép miệng. Toàn đồ ngon không à? Mà sao ba chưa chịu về mẹ nhỉ? Thanh Hương hiểu chuyện hơn, nó quay sang bảo em. Em cứ đợi tí, ba sẽ về ngay mà. Chị cũng đói, nhưng hôm nay mà không có ba thì làm sao được? Thành An lại nhăn mặt. Sao ba về lâu quá vậy mẹ? Mẹ ơi, mẹ gọi điện cho ba đi. Thùy Chi gật đầu. Từ chiều cô đã gọi cho anh 2 cuộc điện thoại nhưng anh không bắt máy. Cô lại gọi thêm một cuộc gọi nữa. Đằng kia có tiếng xin lỗi quý khách. Xin lỗi quý khách, hiện tại thuê bao quý khách tạm thời không liên lạc được. Xin quý khách vui lòng gọi lại sau. Thùy Chi bắt đầu lo lắng. Cô thầm nghĩ, hay là Khang đã xảy ra chuyện gì rồi? Mọi khi có về muộn anh cũng gọi điện về báo. Lòng cô nóng như lửa đốt. Cô nhìn vào danh bạ, thấy có số điện thoại của Ngâm, bạn cùng phòng với Khang. Cô gọi ngay cho Ngâm. Đầu dây kia có giọng khè khà. Ai gọi vậy? Xin lỗi, có phải là anh Ngâm không ạ? Alo, nói to lên. Bên kia đầu dây có tiếng nhạc sập sình. Có lẽ vì vậy mà người đầu dây bên kia không nghe thấy tiếng Thùy Chi. Cô phải nói thật to. Xin hỏi, anh có biết anh Khang ở đâu không ạ? Có tiếng cười của phụ nữ vọng lại, rồi giọng Ngâm cất lên ồm ồm. Khang ơi, Khang, có người gọi mày kìa. Anh Khang có ở đó không ạ? Cô là vợ Khang à? Vâng. Khang đang ngồi tiếp khách, để tôi gọi Khang cho cô nhé. Dạ thôi ạ, cảm ơn anh, chào anh. Thùy Chi tắt máy rồi ngồi phịch xuống ghế, giận hờn làm nước mắt cô trào ra 2 khóe mi. Thì ra cô đã lo lắng hão huyền. Thanh Hương tò mò nhìn mẹ. Sao rồi mẹ? Thùy Chi nhìn 2 con. Thôi, mình không chờ ba nữa, chúng ta ăn thôi. Thanh Hương tần ngần. Không đợi ba thêm tí nữa hả mẹ?
Tự nhiên Thủy Chi mắng con: Thôi, chờ gì mà chờ, ăn cơm đi. Không khí trở nên ngột ngạt. Mới vừa rồi ba mẹ con hăm hở sắp xếp cái này cái kia để tạo niềm vui cho Khang, nhưng bây giờ nhìn Thủy Chi như một quả bóng xỉ hơi. Thanh Hương an ủi mẹ: Có lẽ công ty có chuyện gấp nên ba không về được. Mẹ còn có chúng con mà, mẹ đừng buồn mẹ nhé. Thủy Chi nhìn Thanh Hương, thương con gái quá. Mới bay lớn mà nó đã hiểu chuyện, nhưng cổ cô cứ nghẹn nghẹn. Cô chỉ ăn nửa bát cơm rồi ngừng đũa. Hai đứa trẻ thấy vậy chỉ dám len lén nhìn rồi ăn vội cho xong. Thanh Hương vừa dọn bát đũa vào mâm, Thủy Chi đã bảo: Hai con đi tháo hết ruy băng bong bóng ra hết cho mẹ, xong rồi lên phòng nghỉ ngơi chút xíu rồi học bài. Chén bát cứ để đấy, tí mẹ rửa cho. Dạ vâng ạ. Hai đứa trẻ líu xíu làm theo. Thủy Chi bưng mâm cơm hãy còn rất nhiều đồ ăn, mang đổ hết vào thùng rác. Riêng cái bánh kem cô cũng đã định vứt đi, nhưng nghĩ sao cô lại bỏ vào tủ lạnh. Dọn dẹp xong Khang vẫn chưa về, nhưng khi Thủy Chi bực bội mang chìa khóa ra định khóa cổng thì xe Khang cũng vừa trở tới. Khang chiếu đèn pha vào mặt vợ có ý trêu chọc, nhưng Thủy Chi đã giận dỗi quay đi. Khang mỉm cười gọi to: Anh về rồi vợ ơi. Anh đi luôn đi, về đây làm gì? Nói xong cô đi thẳng vào nhà. Khang dắt xe đi theo, vừa đi vừa hỏi: Sao em đi nhanh vậy, giận anh à? Khang dựng xe vào một bên rồi vội vã đi theo Thủy Chi. Anh xin lỗi, nhưng điện thoại anh hết pin, anh không kịp sạc. Em giận anh vì anh không gọi điện về phải không? Thủy Chi bây giờ mới chịu nhìn chồng. Anh có nhớ là sáng nay em đã dặn anh gì không? Khang vò đầu. Em dặn anh về sớm phải không? Tại anh em vui vì thắng được gói thầu nên rủ nhau đi, có cả giám đốc nữa. Sao anh lại về trước được? Anh theo bạn bè thì đi luôn đi, về đây làm gì nữa? Khang bắt đầu thấy bực dọc. Có phải anh muốn đâu, nhưng công việc của anh là thế. Thỉnh thoảng vì công việc anh vẫn về khuya cơ mà. Sao hôm nay em lại thái độ thế? Thủy Chi không nói gì, vào phòng đóng sầm cửa lại. Thanh Hương hé cửa phòng ra rồi ngoắt tay ra hiệu gọi Khang đến. Khang nói nhỏ: Sao mẹ giận vậy? Con là mẹ không vui à? Thanh Hương chu môi. Bà còn hỏi nữa, mẹ giận ba chứ còn ai vào đây nữa. Ba không nhớ hôm nay là ngày gì sao? Khang nhíu mày. Là ngày gì nhỉ? Là sinh nhật con à? Thanh Hương lắc đầu. Khang lại đoán: Không phải là sinh nhật mẹ chứ? Hay là sinh nhật Thành An? Bà chịu thôi, con nói ra đi. Thanh Hương lắc đầu ra vẻ không hài lòng. Mẹ giận ba cũng phải thôi. Hôm nay là kỷ niệm 16 năm ngày cưới của ba mẹ. Bà đã không về sớm, gọi điện không chịu bắt máy làm mẹ lo lắng. Còn mà là mẹ, con đã cho ba bye bye từ sớm rồi. Ba làm sao cho mẹ nguôi giận thì làm đi, con không thèm giúp cho ba đâu. Nói xong Thanh Hương đẩy Khang ra ngoài và đóng cửa lại. Khang gõ cửa nói vọng vào: Mọi hôm con về phe ba mà, sao hôm nay con thay đổi thế? Mọi hôm khác, hôm nay khác, ba ở ngoài đấy mà nghĩ cách đi. Khang đứng thừ người một lát, suy nghĩ cách để làm vợ nguôi giận. Sống với nhau từng ấy năm, Khang hiểu vợ rất dễ giận, nhưng cũng rất dễ làm lành. Rồi Khang chợt nhớ tới món quà vừa may mắn nhận được lúc chiều nay. Khang vội quay ra xe, lấy hộp quà đang để trong cốp xe ra, rồi lấy luôn chục cây kem Tràng Tiền đang treo ở tay lái mang vào nhà. Khang đến đứng trước phòng mình, thở ra một hơi rồi đẩy nhẹ vào. May là bên trong không chốt cửa. Thủy Chi đang nằm quay lưng ra ngoài. Khang rón rén bước vào trong. Anh đặt túi kem lên bàn rồi đến ngồi sau lưng vợ, giấu hộp quà sau lưng. Vợ anh lại giận hờn anh đấy à? Anh xin lỗi nhá. Quà kỷ niệm ngày cưới cho em nè, lấy không? Em không thèm. Không thèm thật không? Hay là để anh tặng người khác nhá? Anh đi mà tặng người khác đi. Anh đùa thôi mà. Anh vẫn nhớ hôm nay là kỷ niệm ngày cưới cơ à? Khang liến thoáng. Làm sao mà anh quên được? Chỉ do công việc, chứ anh nóng ruột muốn về lắm. Nhưng mà do điện thoại anh hết pin, anh lại không để ý. Đến khi nhớ ra thì lại không gọi điện cho em được. Khang lấy trong túi ra cái điện thoại, chia về phía Thủy Chi. Đây, em xem đi. Có phải anh nói thật hay không? Thủy Chi lắc đầu. Em cần gì kiểm tra? Vậy quà của em đâu?
Em phải xem nó có đáng để em bỏ qua cho anh không nào. Khang chìa túi quà ra phía trước. Đương nhiên rồi, anh cam đoan là em sẽ hài lòng. Vậy em mở ra xem cái gì nào. Thủy Chi cầm túi quà rồi quay sang nhìn chồng. Không biết hôm nay là ngày gì mà em lại nhận được quà của chồng. Có lẽ ngày mai mặt trời sẽ mọc đằng Tây hay sao ấy. Cô mở lớp giấy gói bên ngoài và vui vẻ kêu lên một tiếng. Một bộ mỹ phẩm Vinline với đủ các loại serum dưỡng ẩm, kem nền, kem chống nắng đang hiện diện trước mặt cô. Quên cả giận, cô hôn lên má Khang. Chào ơi, chồng em hôm nay ga lăng thế. Rồi cô hỏi thêm, anh mua từ lúc nào vậy? À, không nói thì thôi vậy. Dù sao em cũng thích. Sau này nhớ phát huy đấy. Em cảm ơn anh. Thủy Chi nhìn thẳng vào mặt chồng rồi trả lại gói quà. Anh làm việc có lỗi sau lưng em. Hồi nãy em có gọi nghe tiếng phụ nữ trong điện thoại của anh ngâm. Lúc về anh mua quà hối lỗi chứ gì. Khang đứng lên cau có. Em thật là đa nghi. Món quà đó là anh vừa bốc thăm trúng thưởng đó. Vợ sếp bữa nay làm đại lý V-Line, nên sếp mua ủng hộ vợ làm quà tặng cho nhân viên đấy. Sao lại tặng quà phụ nữ? Thì chỗ anh cũng có vài người phụ nữ. Với lại nếu đàn ông như anh mà bốc trúng, chẳng lẽ vợ không được lợi à? Anh nghe nói dòng sản phẩm này đang được ưa chuộng đấy. Thì ra nhờ vậy mà em mới có quà. Khang lảo bào. Vậy em còn muốn gì nữa? Khang đứng dậy lấy túi kem bỏ vào tủ lạnh. Anh ngạc nhiên thấy có hộp bánh kem vẫn còn ở bên trong. Có sẵn 2 cây nến số 1 và số 6. Tự nhiên Khang thấy thương vợ. Có lẽ cô ấy đã cất công chuẩn bị, không phải chỉ hôm nay mà cả mấy hôm trước. Với Khang, hình thức không quan trọng lắm, nhưng anh cũng không muốn để Thủy Chi hiểu lầm là anh không trân trọng kỷ niệm ngày đám cưới của hai người. Khang gọi 2 cô con gái đến. Anh bưng hộp bánh kem ra, lấy ra mấy chiếc mũ trước đó Thủy Chi đã chuẩn bị đội lên đầu. 2 đứa trẻ cũng đã hiểu ba chúng muốn làm gì. Chúng phối hợp rất ăn ý. Cả 3 người nhẹ nhàng đi về phía phòng Kiên. Thủy Chi vẫn còn giận dỗi nằm yên. Khang và 2 con vừa đi vào vừa nghêu ngao hát. Ba là cây nến hồng, mẹ là cây nến xanh, con là cây nến vàng, 3 ngọn nến lung linh, la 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 la, thắp sáng một gia đình. Thanh An chợt ngừng lại hỏi, mẹ ơi, nhà mình phải là 4 ánh nến chứ, chẳng lẽ con với chị chỉ là 1 ánh nến thôi à? Thủy Chi quay lại bật cười. Bà con anh cũng thật là đủ trò. Thủy Chi quay mặt về phía chồng. Khang đã ngủ say từ bao giờ. Nhìn nét mặt giãn ra đầy vẻ thư thái và tự tại của chồng, không hiểu sao Thủy Chi thấy bực tức. Bao giờ cũng vậy, Khang luôn là người ngủ trước. Thủy Chi thì chưa ngủ được. Cô còn nhiều điều muốn nói, muốn bàn bạc, muốn tâm sự, nhưng chẳng bao giờ Khang chịu lắng nghe cô đến cùng. Trước đây Thủy Chi đã từng nói điều này với chồng. Anh chỉ cười xòa và bảo rằng cả ngày làm việc vất vả rồi nên tối luôn thích đi ngủ sớm. Như hôm nay vừa cắt bánh kem ăn xong, chỉ kịp uống cốc nước lọc là Khang đã lên giường. Khi Thủy Chi dọn dẹp xong trở vào, tiếng ngáy của anh đã vang lên khe khẽ. Một ngày đặc biệt như vậy mà Khang có thể để vợ một mình mà đi ngủ. Thủy Chi giận dỗi quay mặt vào trong. Nhưng bây giờ có dỗi thì Khang cũng đã ngủ rồi. Thủy Chi lại quay lại lay người Khang, làm đủ mọi cách để Khang mở mắt ra, nhưng Khang chỉ đáp lại bằng giọng ngái ngủ. Ôi, để cho anh ngủ đi, anh buồn ngủ lắm, Thủy Chi à. Thủy Chi thở dài buông Khang ra. Có lẽ anh buồn ngủ thật, chứ không thì anh đã chiều cô. Thủy Chi cố dỗ nhưng không sao ngủ được. 2 mắt cứ mở thao láo nhìn vào bóng đêm. Cô trở dậy đi sang phòng tắm. Nước mát làm Thủy Chi cảm thấy dễ chịu hơn đôi chút. Thủy Chi nhìn vào chiếc gương treo trước mặt. Một phụ nữ có làn da trắng hồng, thân hình cân đối, khuôn mặt đầy đặn với đôi mắt đen quyến rũ đang nhìn Thủy Chi. Trông cô còn đẹp hơn cả thời con gái. Thủy Chi thở dài. Vậy mà Khang hình như không hề nhận thấy điều đó. Anh không hề khen vợ lên một câu, trong khi vẫn có nhiều ánh mắt đang nhìn theo cô ngưỡng mộ. Hay là anh quá quen thuộc với cô rồi
nên không thấy được sự hấp dẫn của một người phụ nữ xấp xỉ tuổi 40. Khang vẫn chỉ mải mê với thú vui công việc của một người kỹ sư xây dựng có tài. Thủy Chi không hiểu có gì thú vị và lôi cuốn từ những công trình mà Khang say mê chúng đến thế. Mỗi ngày nếu không có cơ hội nói đến dự án này, công trình kia với sắt thép, dầm cọc, cốt pha, xi măng, hổ vữa, chắc là Khang không chịu được. Ở công ty Khang đã vùi đầu với công việc. Về nhà anh cũng mang công việc về theo. Anh muốn chia sẻ với Thủy Chi công việc anh đang làm, truyền đam mê cho cô. Nhưng Thủy Chi thì lại không muốn nghe chồng kể về các kết cấu công trình, các bản vẽ kỹ thuật hoặc cách tính toán cụ thể. Thủy Chi chỉ muốn nghe từ Khang những lời âu yếm, ngọt ngào, những cử chỉ ân cần của những người đang yêu nhau. Dù họ đã trở thành chồng vợ từ lâu, Khang không phải là tuýp người lãng mạn như Thủy Chi mong muốn. Khi Thủy Chi giận dỗi hỏi Khang tại sao như thế, thì anh chỉ cười ngượng nghịu bảo rằng tính anh như vậy rồi, không thể nào thay đổi được. Nhưng mẹ Thủy Chi biết chuyện thì cho rằng anh đam mê công việc như vậy là quá tốt. Những người đàn ông ham mê tiểu sắc mới là đáng ngại. Rồi bà còn bảo cô phải biết trân trọng kho báu bên cạnh mình. Cô chỉ mỉm cười khi nghe mẹ nói như vậy. Cô biết nếu tranh cãi bà sẽ lại mắng cô. Khang còn là một người vô tâm, chẳng bao giờ Khang nhớ đến ngày sinh nhật của vợ con. Kể cả sinh nhật của mình, anh cũng còn quên. Chưa bao giờ Thủy Chi nhận được quà từ chồng nhân ngày sinh nhật, ngày tình yêu hay ngày lễ phụ nữ. Nếu Thủy Chi có nhắc khéo thì anh bảo Thủy Chi thích gì thì cứ mua sắm, anh không dành những đồ dành cho phụ nữ đâu. Nếu em không thích thì sao? Thủy Chi lắc đầu thất vọng. Nếu thế thì còn nói làm gì nữa, em muốn được nhận quà từ anh cơ, chứ em mà tự đi mua thì còn ý nghĩa gì nữa. Sao em cứ phức tạp vấn đề lên thế? Chúng mình là vợ chồng, em mua cũng như anh mua rồi. Đồ em sắm lại vừa ý em hơn, có gì đâu mà em phải nói như vậy. Nhưng em vẫn thích quà của anh. Khang cười. Cuộc đời anh là món quà lớn nhất anh dành cho em rồi, em còn muốn gì nữa? Nghe chồng nói thế, Thủy Chi còn biết phải trả lời sao đây. Hôm nay là ngày kỷ niệm 16 năm ngày cưới. Thủy Chi biết Khang chẳng nhớ chút gì, chỉ là do con gái nói lại. Anh đã về muộn lại còn đi ngủ sớm. May mà anh bốc trúng món quà mỹ phẩm, không thì anh đã lại về tay không. Và dù Thủy Chi có giận dỗi đi nữa, Khang cũng sẽ tỏ ra là không có chuyện gì xảy ra. Khang là người của công việc, tính anh thực tế, khô khan. Đi làm về Khang lại vùi đầu vào đống sách vở chuyên môn, tưởng như nếu anh không trau dồi kiến thức thì thế giới đến ngày tận thế mất. Khang là người làm nghề xây dựng, nhưng anh không hề bê tha, chén anh chén chú như một vài đồng nghiệp khác. Có lẽ do công việc của anh chủ yếu làm trong văn phòng, không phải đi ra ngoài công trường. Thỉnh thoảng anh cũng đi nhậu lai dai với bạn bè đồng nghiệp. Những lần ấy, ít khi anh về quá 9 giờ. Từ khi nghị định của chính phủ ban hành về việc phạt mức nồng độ cồn đối với người lái xe khi tham gia giao thông, Khang từ chối hầu hết những cuộc nhậu ở quán như tối nay. Mặc dù có tham gia nhưng anh chẳng uống một giọt rượu nào. Công việc buộc Khang phải giao lưu với nhiều người, kể cả phụ nữ. Về chuyên môn, Khang có thể nói thao thao bất tuyệt, nói hàng giờ không biết mệt. Nhưng về những chuyện khác, có lẽ không phải là sở trường của anh, nên lắm lúc anh im như thóc, phải hỏi thì anh mới trả lời. Anh lại là người bộc trực, quyết đoán mạnh mẽ, lại thừa hưởng phong cách của người lính. Sau 2 năm đi nghĩa vụ quân sự, cách ăn mặc cũng đơn giản, quần tây sơ mi, đi làm thì khoác thêm chiếc áo công ty vào. Thú vui của anh thật đơn giản, sáng uống một cốc cà phê, buổi tối thì chăm cây cảnh và mấy con cô gái. Có đợt anh đi công tác 1 tuần, Thủy Chi quên mất cho chim uống nước, thế là lúc về có 2 con đã chết queo từ lúc nào. Vì chuyện này mà anh mắng Thủy Chi, đó là lần đầu tiên giọng anh gai gắt đến như vậy. Anh cũng là người mê bóng đá, hễ có trận cầu nào đội tuyển Việt Nam thi đấu, anh đều theo dõi, đôi khi còn hò hét làm cho Thủy Chi mất cả ngủ. Vậy mà các bạn Thủy Chi vẫn bảo cô phải biết giữ chồng, chứ nếu không có một hôm đẹp trời nào đó, có cô nào cuỗm mất.
Nhưng cô chỉ mỉm cười tự tin, nghĩ rằng Khang sẽ chẳng bao giờ phản bội lại cô để đi theo người đàn bà nào khác. Trong khi đó, trái với Khang, Thủy Chi là người đầy mơ mộng. Ngay từ lúc còn học phổ thông, Thủy Chi đã rất mê đọc tiểu thuyết, nhất là những loại tiểu thuyết tình cảm lãng mạn. Chỉ cần đọc thấy một nhân vật nào đó có số phận bi thương là cô lại không cầm nổi nước mắt. Khang thường trêu cô đó là nước mắt cá sấu, nhưng cô không thèm giận. Vì yêu văn học mà Thủy Chi đã theo trường sư phạm khoa văn, mặc dù môn toán cô học khá tốt. Sau khi ra trường, Thủy Chi còn định xin vào làm ở một thư viện của phường. Khang muốn Thủy Chi trở thành cô giáo, nhưng anh không phản đối quyết định của cô. Nhưng ba của Thủy Chi nhất quyết không bằng lòng để cô trở thành một thủ thư. Thủy Chi không thích đi dạy lắm. Cô thi hú họa vào một trường trung học phổ thông, ai ngờ cô đậu ngay với số điểm cao nhất đợt đó. Thôi thế thì đúng là cô có duyên với nghề sư phạm rồi. Khang bảo cô như vậy, và cô cũng đã trở thành một nhà giáo bất đắc dĩ. Tuy nhiên sau nhiều năm đi dạy, cô dần dần gắn bó với nghề, và cô cũng đã thể hiện niềm đam mê của mình qua những tiết giảng văn. Một người lãng mạn như Thủy Chi luôn có những nhu cầu, những ước muốn mà Khang không biết, hoặc cho là Thủy Chi viển vông không thực tế. Cô là người thích sự hoàn thiện, ăn mặc lúc nào cũng chỉn chu, đi đứng nhẹ nhàng, nói năng dịu dàng. Chỉ có cái tội mau nước mắt và hay giận hờn vu vơ. Thủy Chi muốn có những buổi cà phê sáng lãng mạn, những buổi ăn tối trong ánh nến lung linh, tiếng nhạc dập dìu cùng chồng. Nhưng với Khang thì không muốn thế. Anh thích uống cà phê ở nhà, ăn cơm tối ở nhà với vợ con. Ánh nến lung linh, tiếng nhạc dập dìu là thứ mà anh cho là xến xúa và muốn tránh xa. Không thực hiện được ước muốn của mình, Thủy Chi thấy cuộc sống trở nên tẻ nhạt và nhàm chán. Trước khi kết hôn, Thủy Chi đã háo hức biết bao nhiêu, đã xây dựng nhiều kế hoạch hoa hồng cho tương lai của hai người. Nhưng thực tế thì không như Thủy Chi đã nghĩ. Đáng lẽ ra một người mê sách và một người thích truyện sống với nhau sẽ có nhiều điểm tương đồng, nhưng vợ chồng Thủy Chi lại khác. Khang cho rằng vợ chỉ thích những loại sách vô bổ, nó làm cho con người ta trở nên mềm yếu và xa rời thực tế. Còn Thủy Chi lại bảo những chồng sách nghiên cứu của chồng là khô khan, nó làm cho con người ta trở nên lạnh lùng và thực dụng. Mỗi người đều tạo cho mình một khoảng trời riêng và nhìn khoảng trời của người kia bằng ánh mắt khá thiên lệch. Thêm nữa, quan điểm và sở thích của hai người khá khác nhau. Nếu Khang thích sự đơn giản thì Thủy Chi lại chuộng kiểu cầu kỳ. Nếu Khang muốn không gian sôi động thì Thủy Chi lại ưa yên tĩnh, nhẹ nhàng. Tính cách hai người như thế, nhưng trong mười mấy năm sống chung, người này tôn trọng cách nghĩ của người kia nên chưa hề xảy ra xung đột gì lớn. Tùy theo từng trường hợp cụ thể khác nhau mà một trong hai người sẽ chủ động làm hòa trước. Khang tuy không phải là mẫu đàn ông lý tưởng của Thủy Chi, nhưng anh luôn làm tròn trách nhiệm của một người chồng, người cha. Thủy Chi không thể trách anh một điều gì cụ thể, nhưng sống với Khang, Thủy Chi vẫn thấy thiếu một cái gì đó, tuy mơ hồ nhưng không kém phần quan trọng. Trước khi quen Khang, Thủy Chi cũng đã một lần yêu. Người yêu Thủy Chi là Hải, một sinh viên cùng lớp. Hải cao ráo, khá đẹp trai, nói chung là ga lăng. Mối tình đầu thơ mộng ấy bắt đầu ngay từ kỳ học đầu tiên của năm thứ nhất, đã kéo dài gần 2 năm, với nhiều kỷ niệm đẹp mà Thủy Chi vẫn còn lưu giữ. Đến đầu năm thứ 3 thì hai người chia tay. Lý do là ba mẹ Hải đã chọn được một cô con dâu vừa ý, là con của một thương gia giàu có, nổi tiếng. Cô ấy tên là Mỹ Nhung, đang học trường Đại học Kinh tế dưới Hải một khóa. Hải nói với Thủy Chi là anh không có chút tình cảm nào với Nhung, nhưng anh cũng không thể cãi lời cha mẹ được. Hai bên gia đình đã dự định cho ngày cưới khi Hải ra trường. Khi Hải nói ra chuyện đó, Hải đã khóc, nhưng mắt Thủy Chi vẫn giáo hoảnh. Cô không còn tự tin vào tình cảm của Hải dành cho mình. Cô đành chấp nhận sự chia tay như một điều tất yếu. Tình yêu đầu đời tan vỡ, Thủy Chi tự nhủ sẽ không yêu người đàn ông nào nữa. Thế nhưng trong một lần đi dự sinh nhật của Thanh Hoa, Thủy Chi tình cờ gặp Khang. Khang là anh họ của Thanh Hoa,
lại đang sống trọ trong nhà Khang. Khang là sinh viên năm cuối của trường Đại học Bách khoa Đà Nẵng. Hôm đó là ngày cuối tuần nên Khang được nghỉ học về nhà. Khang là một trong những khách mời của Thanh Hoa. Vừa gặp Thủy Chi là Khang đã có cảm tình ngay. Anh tìm cách làm quen với Thủy Chi, nhưng cô giữ thái độ lạnh lùng xa cách. Thời ấy chuyện viết thư chưa phải là vấn đề xa xỉ như bây giờ. Khang đã viết cho Thủy Chi bức thư tỏ tình đầu tiên, rồi những bức thư tiếp theo đường bưu điện. Lúc đầu Thủy Chi chỉ đọc vì tò mò và cũng không trả lời gì cho Khang. Không phải vì cô ghét Khang, nhưng cô không muốn mất thời gian vì một người xa lạ. Nhưng những cánh thư vẫn liên tục gửi về. Rồi mỗi 2 tuần anh lại ra Huế để gặp Thủy Chi, dù chỉ để nhìn cô trong chốc lát, làm cho cô dần dần siêu lòng. Hơn nữa Thanh Hoa và lũ bạn cứ vun vào cho hai người. Tảng băng lạnh lùng trong lòng Thủy Chi dần dần tan ra, nhường chỗ cho những tình cảm mới lạ dành cho Khang mà cô tưởng chừng đã nguội lạnh từ sau khi chia tay với Hải. Và rồi tình yêu cũng đủ lớn để Thủy Chi có thể đợi chờ Khang thực hiện nghĩa vụ quân sự sau khi anh tốt nghiệp đại học. Họ kết hôn ngay khi Khang ra quân. Mãi gần đây Thủy Chi mới phát hiện ra tác giả của những bức thư tình ngày xưa Khang gửi cho cô là Thanh Hoa. Thì ra ngày ấy Khang vẫn thường xuyên gọi điện nhờ cô em họ mách nước phải viết thư như thế này, phải viết thư như thế nào cho hợp ý nàng. Việc tán đổ Thủy Chi quả là có một phần công không nhỏ của Thanh Hoa. Thủy Chi đã tức tối biết bao nhiêu với cảm giác một người bị lừa. Thế mà lâu nay cô vẫn cất những bức thư ấy trong một chiếc hộp xinh xắn và xem như là báu vật của mình. Thủy Chi đưa điều này ra nói với Khang thì Khang trả lời: có ai lừa dối em đâu, anh yêu em thật lòng mà. Thanh Hoa chỉ là một người giúp một kỹ sư khô khan như anh nói lên tình cảm của anh đối với em thôi mà. Thủy Chi chưa biết nói sao thì Khang lại hỏi: em lấy anh vì yêu con người thật của anh hay là vì những bức thư kia? Thủy Chi trả lời rất thật: Em lấy anh vì những lời đường mật trong bức thư đó. Khang lại tưởng Thủy Chi đùa, phá lên cười thích thú: vậy thì phải cảm ơn nhỏ Thanh Hoa nhiều. Hồi đó cô ấy là quân sư của anh đấy. Mà sao em lại gọi những lời đường mật là những lời ngọt ngào mới đúng chứ? Thủy Chi tức tối: vậy mà anh còn cười được, lại còn chơi chữ với em nữa chứ. Không vậy thì làm sao giờ? Thủy Chi nhìn chồng, biết còn phải làm sao một khi ván đã đóng thuyền. Mặc dù vẫn cứ ấm ức, nhưng Thủy Chi biết phải làm sao đây. Chẳng lẽ vì những bức thư ấy mà Thủy Chi đòi chia tay với chồng sao? Người ngoài cuộc có lẽ sẽ thấy như một trò đùa, nhưng Thủy Chi lại thấy như bị xúc phạm. Tình yêu của cô đã có người thứ ba biết đến, cho dù đó là em họ của Khang cũng thế. Thủy Chi xuất thân từ một gia đình nề nếp, ba mẹ Thủy Chi không bao giờ cho phép Thủy Chi làm như thế. Những lúc Thủy Chi đến than vãn về chồng với mẹ Thủy Chi đã chẳng cảm thông cho con gái, còn giày la Thủy Chi và bênh con rể chằm chặp. Không hiểu sao mà ba mẹ cô quý Khang đến vậy, có khi còn làm cô phải ganh tị với chồng. Còn hai đứa con gái của Thủy Chi nữa, lúc nào chúng cũng quấn quýt lấy ba vòi vĩnh đủ kiểu. Vì Khang rất chiều chúng, nếu Thủy Chi nói ý tưởng ly hôn ra, chắc chắn cả hai đứa sẽ đứng về phía Khang và trách móc cô. Hơn nữa không phải là Thủy Chi không yêu chồng, hai người đã trải qua một đoạn đường đầy khó khăn vất vả để có được ngày hôm nay. Sao mà Thủy Chi lại không biết đến điều đó chứ? Nhưng từ sau khi phát hiện ra việc ấy, tình cảm của Thủy Chi với Khang không còn nồng nàn như trước. Tự nhiên Thủy Chi hay nghĩ đến Hải, và dù không muốn Thủy Chi lại so sánh Khang với người yêu cũ. Khang là một người cục mịch, trong khi Hải rất ga lăng. Khi còn bận rộn với những yêu cầu cơm áo gạo tiền, Thủy Chi không có thời gian để nhận ra. Nhưng bây giờ, khi những chuyện đó không làm khó Thủy Chi nữa, thì cô lại mơ ước những thứ khác. Thủy Chi chợt nhận ra có những cái Thủy Chi cần, nhưng Khang không đáp ứng được. Hải một lần nữa lại xuất hiện trong đời Thủy Chi, dù chỉ là xuất hiện cái bóng của dĩ vãng, nhưng cũng đủ sức tạo ra khoảng cách giữa Thủy Chi và chồng. Thủy Chi quên mất lý do tại sao mà hai người chia tay. Thủy Chi quên rằng
Nếu ngày ấy Hải thực sự yêu Thủy Chi thì sao Hải có thể dễ dàng nghe lời ba mẹ lấy người khác làm vợ. Cô đã bắt đầu ngoại tình trong suy nghĩ mà cô chưa kịp nhận ra. Thủy Chi trở về phòng, Khang vẫn ngủ say như một đứa trẻ. Tiếng ngáy đều đều. Thủy Chi ngồi xuống giường ngắm chồng rất lâu. Đây là người đàn ông mà Thủy Chi đã san sẻ gắn bó với nhau suốt đời ư? Dưới ánh sáng xanh dịu của ngọn đèn ngủ, Khang bỗng trở nên xa lạ với Thủy Chi. Năm tháng và tuổi tác đã làm Khang có chút thay đổi. Mái tóc Khang đã bắt đầu thưa và hói, đôi mắt đã có vài nếp nhăn, chiếc bụng bắt đầu xệ xuống. Thủy Chi thở dài, dù sao Khang cũng đã sắp tròn 40 rồi còn gì. Đã lâu rồi Thủy Chi mới có dịp về thăm trường cũ. Lòng Thủy Chi bồi hồi xao xuyến. Đứng dưới tán cây phượng vĩ già, những kỷ niệm của một thời đi học chợt hiện về. Ngày ấy sao mà vui thế. Thủy Chi đã ngây thơ nhìn đời qua màu đỏ rực rỡ của hoa phượng. Với Thủy Chi lúc bấy giờ, cái gì cũng đẹp, cũng nên thơ. Và Thủy Chi đã có tình yêu đầu tiên cũng đẹp như thế. Thủy Chi chợt thở dài. Bây giờ tất cả đã không còn nữa. Cả tuổi trẻ hồn nhiên sôi nổi, cả tình yêu trong trắng dại khờ. Hội trường năm nay vẫn náo nhiệt như những lần hội trường trước. 5 năm trường mới tổ chức một lần, nên dù bận thế nào, các thế hệ học trò cũ như Thủy Chi cũng sắp xếp để đến tham dự. Có người ở xa đã đến từ chiều hôm trước. Mấy ngày trước Thủy Chi có rủ Khang đi cùng, nhưng anh tần ngần một chút rồi bảo: thôi em đi một mình đi, bạn bè lâu ngày gặp nhau chắc chắn sẽ có nhiều chuyện để nói. Anh không đi có lẽ sẽ hay hơn đấy. Mà dạo này anh cũng đang bận bù đầu với công trình mới đây. Anh làm như không có anh thì công ty phải đóng cửa ấy. Khang cười: không đến nỗi như thế, nhưng nói cho em biết, anh cũng là nhân vật quan trọng đấy nhá. Mà thôi, em đi một mình chẳng phải tự do hơn à? Thích thế rồi, còn mang anh đi theo làm cảnh gì nữa? Khang đã nói thế, Thủy Chi đành thôi. Có lẽ Khang nói đúng. Còn nhớ lần hội trường trước, Thủy Chi mãi ham vui nên quên luôn sự có mặt của chồng. Vì chuyện ấy mà Khang đã giận Thủy Chi mất mấy ngày. Những sinh viên khóa cũ Thủy Chi đến khá sớm. Trưởng nhóm liên lạc điểm danh để còn xem thiếu những ai. Mọi người ồn ào với lời chào thăm hỏi. Dù tốt nghiệp cùng khoa nhưng mỗi người lại có nghề nghiệp và chức vụ khác nhau. Có những người là giáo viên như Thủy Chi, có người đã là hiệu trưởng, hiệu phó, có người đã là thạc sĩ, tiến sĩ, cũng có người bỏ nghề chuyển sang kinh doanh, và cũng có những người thành công vượt bậc. Có người thì đã trở thành lãnh đạo với các chức bí thư, chủ tịch huyện. Không biết trong lòng mọi người nghĩ như thế nào, nhưng bên ngoài mọi người đều hòa đồng trong niềm vui giao lưu gặp gỡ. Tiếng nói, tiếng cười nổ như bắp rang. Thủy Chi cũng hòa nhập trong không khí sôi động. Cô nhìn quanh để tìm gương mặt thân thương nhất, nhưng thất vọng vì không tìm thấy ai. Chợt phía sau có người kéo tay Thủy Chi. Thủy Chi quay lại và reo lên mừng rỡ: ôi Lệ Hằng! Hai người ôm lấy nhau. Lệ Hằng vốn là cô bạn thân nhất của Thủy Chi hồi sinh viên, người mà Thủy Chi đang tìm kiếm. Sau khi ra trường, Lệ Hằng theo chồng, cũng là bạn cùng lớp, vào ban mê thuật và cả hai đều đi dạy ở trong đó. Dù hai người ít có dịp gặp nhau nhưng vẫn thường xuyên liên lạc qua điện thoại. Thời đại thông tin, chỉ cần bấm máy là đã thấy mặt nhau, nhưng thế mà họ vẫn muốn giáp mặt với nhau mới thích. Sau phút vồ vập ban đầu, Lệ Hằng kéo Thủy Chi ra một góc rồi gật gù: chào ôi, bạn tôi lúc này xinh quá, anh Khang không đi cùng bạn à? Thủy Chi cười: thì anh ấy lúc nào mà chẳng dầm với cọc, bỏ đi thế nào được. Thế Thành đâu rồi? Lệ Hằng nghênh mặt lên: bọn mình đã quán triệt từ trước là người nào có nhóm của người ấy. Lâu lâu phải tách nhau ra chứ cứ dính lấy nhau thì mệt lắm. Ái chà, ghê nhỉ. Thế Thanh Hoa đâu, sao không thấy? Nhỏ Thanh Hoa đi Úc du lịch rồi, tuần sau mới về cơ. Lệ Hằng chép miệng: cái con bé ấy xấu xướng thật đấy. Rồi nhìn Thủy Chi dò xét: này, Thủy Chi có còn nhớ chàng không?
Thủy Chi ngờ ngợ. Chàng nào? Lệ Hằng cười. Còn chàng nào nữa, Hải đó. Nghe nhắc đến Hải, tự nhiên Thủy Chi thấy xao xuyến. Thủy Chi cúi xuống để giấu đôi má đang đỏ bừng lên. Lệ Hằng trêu. Thấy chưa, nhắc đến chàng là có người đỏ mặt liền. Thủy Chi thở dài. Đừng đùa kiểu ấy, ai cũng có gia đình hết rồi bà cô ạ. Lệ Hằng chợt trầm ngâm. Đùa chút thôi, những chuyện ngày xưa ấy bây giờ là dĩ vãng rồi. Mình chỉ nhắc nhở Thủy Chi tí thôi. Đừng có say nắng say mưa tình cảm đấy nhá. Thủy Chi mím môi. Lệ Hằng tưởng mình là đứa dễ dãi lắm hay sao mà nói như vậy? Mình chỉ đề phòng thôi bạn ạ. Tự nhiên Thủy Chi bật cười. Lệ Hằng nhăn mặt. Cái con nhỏ này cười cái gì chứ? Người ta lo cho đấy, biết không? Đúng lúc đó có tiếng của trưởng nhóm gọi mọi người vào chuẩn bị dự lễ kỷ niệm. Thủy Chi nhìn quanh. Cô thấy Hải đang đứng cùng với Thành và nhóm bạn nam. Đây là lần thứ 2 Hải tham dự hội trường. Lần vừa rồi anh không đến. Thủy Chi cũng chưa từng nghĩ sẽ gặp lại anh hôm nay. Thủy Chi lại liếc nhìn về phía bên kia. Hải đang nói chuyện với một người bạn cùng học khác. Cái dáng cao cao ấy không lẫn với ai được. Hải đứng quay lưng về phía Thủy Chi, nhưng cô vẫn hình dung ra được khuôn mặt đẹp trai với những đường nét hài hòa. Đó là khuôn mặt của chàng sinh viên khoa văn gần 20 năm về trước mà Thủy Chi vẫn ghi nhớ. Hải chợt nhìn về phía Thủy Chi làm tim cô tự dưng đập rộn ràng trong lồng ngực. Cô phải hít thở thật đều để ngăn những cảm xúc đang dâng trào. Thì ra đã bao lâu rồi mà cô vẫn còn nhớ đến anh, kẻ bạc tình bạc nghĩa. Thành kéo tay Hải tiến về phía Thủy Chi và Lệ Hằng. Hải đi lướt qua Thủy Chi mà như không nhìn thấy Thủy Chi hoặc không nhận ra Thủy Chi. Điều ấy làm cô cảm thấy hơi tự ái. Nhưng rồi Hải cũng mỉm cười chào cô và chìa tay ra. Cái bắt tay xã giao và lạnh nhạt. Cô không hiểu vì sao Hải lại cố ý làm ra vẻ hờ hững như vậy. Thủy Chi thở dài. Có lẽ Hải đã cư xử đúng. Tuy thế cô vẫn cảm thấy buồn bâng quơ. Suốt buổi lễ, Thủy Chi cứ suy nghĩ vẩn vơ. Cô không nghe bài diễn văn đầy sức thuyết phục của thầy hiệu trưởng, cũng không để ý đến lời phát biểu cảm động của đại diện các thế hệ thầy và trò các khóa đầu tiên. Đến khi Lệ Hằng kéo tay Thủy Chi trầm trồ vẻ đẹp lãng hoa trường vừa được tặng, cô mới chú ý đến việc trường đang được nhận huân chương lao động hạng 3. Sau buổi ăn trưa, mọi người nghỉ tại khách sạn đã đặt từ trước. Các nhóm bạn không ngủ, tha hồ cùng nhau tán chuyện, nhắc lại những kỷ niệm ngày xưa, kể cho nhau nghe về cuộc sống hiện tại. Thủy Chi và Lệ Hằng cũng thế. Hai cô nói chuyện và cười rúc rích như cái thời còn sinh viên. Đang nói chuyện về các con, tự nhiên Lệ Hằng xoay qua chủ đề khác. Cô nhìn Thủy Chi. Này, tớ hỏi thiệt, có nhớ chàng không đấy? Nhớ gì mà nhớ? Thật á? Không thật thì đùa à? Vậy sao khi mình nhắc đến Hải, Thủy Chi lại đỏ bừng mặt lên như thế? Bạn không biết che giấu cảm xúc đâu đấy nha. Thủy Chi chống chế. Thì là phản ứng tự nhiên thôi, chứ bây giờ còn nhớ thương gì nữa. Gần 20 năm rồi còn gì. Ai cũng có gia đình, có bổn phận cả. Chẳng phải thời gian mới đây cô thường hay nghĩ đến Hải sao? Chẳng phải tim cô đập rộn ràng xao xuyến khi nhìn thấy Hải hay sao? Nhưng cô vẫn không muốn phá vỡ tổ ấm của mình, cũng không muốn làm gì có lỗi với chồng. Lệ Hằng lại không biết được suy nghĩ trong lòng bạn. Cô bảo Thủy Chi nghĩ được như vậy là tốt, chứ sao mình có còn nhỏ dại như ngày xưa nữa đâu. À, hôm trước khi mình chuẩn bị ra, mình nghe ông Thành nhà mình bảo kỳ này Hải ra tham dự hội trường. Có tuổi rồi, ai cũng thấy cuộc sống thật vô thường. Còn có cơ hội được gặp nhau thì cứ gặp, còn vui được thì cứ vui. Mình cũng nghĩ như vậy đó Lệ Hằng à. Lệ Hằng ngần ngại một tí rồi nói, có chuyện này mình muốn nói với Thủy Chi luôn. Hải có nhờ ông Thành nhà mình tạo cho hai người một chút cơ hội, chỉ là nói chuyện riêng với nhau. Hải muốn gặp bạn một lần để tạ tội. Tạ tội? Tạ tội làm gì? Mình đã quên những chuyện ngày xưa rồi. Mà muốn xin lỗi cứ gọi điện, làm gì mà rườm rà quá vậy? Lâu giờ có liên lạc gì đâu. Thì thế. Mình cũng phản ứng chuyện gặp riêng, nhưng nghe nói Hải tha thiết quá
nên anh Thành đành phải đồng ý giúp đỡ. Thủy Chi không còn cảm xúc gì với Hải thì tốt rồi, thì bạn cứ nói chuyện bình thường, cho người ta tạ tội một lần. Như vậy có nên không? Thì mình nghe Thành kể, Hải nói bao nhiêu năm nay lúc nào cũng ân hận vì đã chia tay với Thủy Chi đấy. Hãy cho cậu ta thanh thản trong lòng. Vậy thì có lợi cho Hải quá. Thôi, hận thù nên giải không nên kết. Hơn nữa hồi đó hai người chia tay nhau một cách êm đẹp cơ mà. Thủy Chi lặng lẽ, Lệ Hằng cũng không nói gì thêm. Thời gian trôi thật nhanh. Những người bạn tạm gác câu chuyện riêng tư để tiếp tục chương trình. Mọi người nhanh chóng thay quần áo, trang điểm trước khi ra xe. Theo kế hoạch năm nay lớp Thủy Chi sẽ du ngoạn tại đồi Vọng Cảnh, là nơi họ đã từng cắm trại lúc còn sinh viên năm đầu. Dù bây giờ chỉ có 26 người tham gia, nhưng ban tổ chức đã thuê một chiếc xe 30 chỗ ngồi cho thoải mái. Kể cả những người đến dự hội lớp bằng ô tô cũng để xe lại ở khách sạn. Từ khách sạn xe chạy dọc theo đường Lê Lợi rồi quẹo lên đường Điện Biên Phủ, tới đường Lê Ngô Cát, vào đường Huyền Trân Công Chúa, rồi đi tiếp thêm mấy cây số nữa thì tới nơi. Vừa xuống xe mọi người đã cảm nhận được một không gian thanh bình, yên tĩnh, rũ bỏ sự ồn ào, nhộn nhịp của thành phố. Ai nấy đều thấy lòng thanh thản đến lạ. Đúng là phong cảnh non nước hữu tình, non xanh nước biếc. Thủy Chi đã mang sẵn giày bata trước khi khởi hành. Cô cùng với Lệ Hằng đi bộ lên đỉnh đồi, bỏ mặc những người bạn lùi lại phía sau. Có tiếng gọi với sau lưng. Thủy Chi, Lệ Hằng, đợi mình theo với. Thủy Chi quay lại, nhìn Lan Anh đang khó nhọc đi trên đôi giày cao gót. Bạn cởi giày ra đi chân, nếu không thì khó mà lên đỉnh lắm. Lan Anh nhăn mặt. Làm sao bây giờ nhỉ? Mình đi chân không quen. Vậy thôi hai bạn đi trước đi. Vậy có được không? Được mà. Mình sẽ đi với Lâm Thư, bạn ấy cũng mang giày cao gót. Ok. Bên dưới chân đồi có một gian hàng bán dép xốp. Lan Anh mua một đôi dép. Có mấy bạn khác mang giày cũng ghé vào mua thêm mấy đôi, từ từ leo lên đồi. Trong khi đó Thủy Chi và Lệ Hằng đã leo đến đỉnh đồi. Hai người ngồi xuống vạt cỏ và phóng tầm mắt nhìn xuống. Một xứ Huế thu nhỏ hiện ra với sông Hương, núi Ngự và đền đài Lăng Tẩm, những vườn cây ăn trái xanh tốt. Lệ Hằng bất giác thốt lên. Đúng là cảnh đẹp thật, non nước hữu tình. Thủy Chi trêu. Có người muốn làm nhà thơ rồi đó. Còn nhớ ai làm hai câu thơ đồi thông vọng cảnh còn đâu, chớp bóng người xưa thoáng mất rồi. Chợt bóng người xưa thoáng mất rồi chứ. Đó là câu thơ Hải đã xướng trong lần cắm trại 20 năm trước. Chẳng có ý nghĩa gì, chỉ là vô tình. Nhưng sau khi nhắc đến lại thấy lòng có chút bồi hồi xao xuyến. Thấy mặt Thủy Chi bỗng nhiên ngẩn ngơ, Lệ Hằng cười. Đang nghĩ gì đấy Thủy Chi? Thủy Chi thở dài. Tự nhiên mình thấy nuối tiếc những ngày tháng cũ. Lệ Hằng lắc đầu. Đấy, lại mơ mộng rồi. Người ta nói cũng đúng. Những người giỏi văn tâm hồn họ lúc nào cũng như ở trên mây ấy. Vậy người nói đó không phải là dân văn khoa à? Phải, nhưng không phải tiếp người mơ mộng. Bao năm nay tội nghiệp anh Khang, phải chịu đựng một cô vợ Thủy Chi. Làm gì có chuyện đó. Anh ấy may mắn lắm mới gặp được mình đấy. Người gì mà cứ khô như ngói ấy. Những người còn lại lúc này mới lục tục lên đến. Một người kêu lên. Ôi hai cô này sao đi nhanh thế? Lệ Hằng cười. Hai con sóc mà lị. Trưởng nhóm lên tiếng. Các bạn chuẩn bị để chụp hình lưu niệm đã nào. Nghe theo hiệu lệnh của anh Phan nhé. Mấy cô gái lao nhau. Bọn tôi phải trang điểm lại đã chứ. Ảo vừa thôi. Ai xào cứ vậy, trang điểm làm gì? Đẹp thì vẫn hơn chứ. Thôi không tranh cãi với các cô nữa, nhanh lên đi. Một lát sau, đâu cũng vào đấy. Người thợ chụp ảnh được thuê đi theo đoàn đã chọn được những góc chụp ưng ý và bố trí mọi người đứng vào để chụp. Hải luôn chọn đứng gần với Thủy Chi, còn Lệ Hằng thì lúc nào cũng chen vào giữa. Hải bảo, sao Lệ Hằng không đứng gần Thành? Lệ Hằng cười.
Chụp ảnh lớp chứ có phải ảnh gia đình đâu mà Lệ Hằng phải đứng gần Thành chứ. Hải có nhầm lẫn gì không? Hải bối rối. À thì... Thành đến gỡ rối cho Hải. Hải nói đúng rồi, hai đứa mình nhờ anh Phan chụp mấy cái làm kỷ niệm đi. Lệ Hằng lắc đầu. Thế còn chụp ảnh lớp cơ mà, còn nhiều thời gian mà, chúng mình làm gì phải vội. Thế cũng được. Cả lớp còn phải chụp hình thêm mấy ảnh nữa, trưởng nhóm mới chịu để cho mọi người tự do. Người thợ ảnh vẫn còn ở lại để chụp cho những ai có yêu cầu. Nhưng những bạn gái muốn thuận lợi nên chỉ chụp ảnh cho nhau bằng điện thoại di động. Một vài người lại thích lang thang trong rừng thông. Họ hẹn nhau sẽ tập trung lúc 4 giờ 30 chiều. Thủy Chi và Lệ Hằng đi chung với nhau. Hai người ở xa lâu lâu mới có dịp gặp nhau nên cứ xoắn lấy nhau. Thủy Chi đang làm dáng, nép người sau cây thông để chụp ảnh thì Hải và Thành cùng đến. Thành nháy mắt ra hiệu với Lệ Hằng. Lệ Hằng chụp xong tấm ảnh rồi đến nói nhỏ với Thủy Chi. Nói chuyện với người ta đi, tụi mình đi đây, nhớ lời mình dặn đấy nhá. Thủy Chi chưa kịp có phản ứng gì thì Thành đã nắm tay vợ nói to. Hai bọn mình phải đi chụp hình kỷ niệm đây. Hải nhìn theo hai người buông một câu. Bọn họ thật đẹp đôi. Thủy Chi gật gù. Một tình yêu thủy chung, hai người đều là tình đầu của nhau đấy, anh Hải à. Hải nhìn xuống vẻ mặt thoáng buồn. Thủy Chi trách anh phải không? Thủy Chi cười buồn. Em không trách anh. Đã là chuyện của quá khứ rồi, trách nhau làm gì nữa. Hải ngồi xuống đám rễ cây chỗ Thủy Chi đang đứng. Thủy Chi cũng ngồi xuống bên cạnh Hải. Hải đưa mắt nhìn ra xa. 10 năm rồi không gặp Thủy Chi. Anh thấy Thủy Chi không thay đổi gì mấy, lại còn đẹp ra. Thủy Chi trả lời xã giao. Em cảm ơn anh đã khen. Thủy Chi già rồi mà. Không già chút nào. Thủy Chi mỉm cười không nói gì. Có nhiều người cũng nói về cô như vậy. Hải hỏi bâng quơ. Thủy Chi vẫn khỏe chứ? Anh thấy đó, rất khỏe nữa chứ. Thế Thủy Chi có mấy cháu rồi? Em có 2 cô con gái. Còn anh? Anh có 3 đứa con, 2 gái 1 trai. Thủy Chi lại cười. Vậy là anh Hải hơn Thủy Chi rồi. Hải lắc đầu. Có hơn gì đâu. Rồi Hải quay sang nhìn Thủy Chi dò hỏi. Thủy Chi này, hãy nói cho anh biết, Thủy Chi có hạnh phúc không? Chồng em có đối xử tốt với em không? Thủy Chi nhìn thẳng về phía trước. Anh hỏi thế để làm gì? Anh muốn Thủy Chi phải trả lời anh sao đây? Hạnh phúc để anh yên tâm, còn không hạnh phúc để anh thương hại chứ gì. Giọng Hải thật buồn. Anh xin lỗi. Anh biết mình có lỗi. Đáng ra anh phải biết bảo vệ tình yêu của mình. Thủy Chi trách. Bây giờ anh còn nói câu ấy còn có ý nghĩa gì nữa? Đúng vậy. Nhưng anh rất muốn được một lần bày tỏ lòng mình cho em hiểu, Thủy Chi à. Thủy Chi đứng lên đi xuống phía dưới lưng chừng đồi. Hải cũng đi theo. Cảnh vật ở đây thật là đẹp. Màu xanh của rừng thông trong nắng chiều tạo nên một cảnh sắc vô cùng tuyệt vời. Chẳng mấy chốc họ đã bỏ xa nơi các bạn đang tụ họp. Hai người đi bên nhau như một cặp tình nhân. Mấy quả thông rụng dọc đường. Thủy Chi cúi xuống lượm lên. Hải cũng lượm thêm mấy quả bỏ vào tay Thủy Chi. Cả một vùng trời kỷ niệm hiện lên trong lòng hai người. Ngày xưa hai người cũng đã từng làm thế. Cũng ngồi trên đồi thông để cho làn gió mơn man trên mặt và nghe lá thông reo. Rồi trong rừng thông năm ấy, họ đã dành cho nhau nụ hôn đầu đời tinh khiết như tình yêu đầu tiên vậy. Ánh mắt hai người chạm nhau, có một chút gì đó như mời gọi. Cảnh cũ kích thích tình cũ trong mỗi người trỗi dậy. Hai người như quên đi tất cả không gian, thời gian, cả những gì đã xảy ra trong quá khứ. Hải bước đến gần Thủy Chi, ánh mắt nhịn như thôi miên. Anh giang tay ra, ôm lấy vai cô kéo về phía mình, nói bằng giọng nhẹ nhàng như hơi thở. Thủy Chi, anh yêu em. Thủy Chi đẩy Hải ra, nhưng Hải vẫn cố ôm sát vào mình. Giọng Hải vẫn ngọt ngào như muốn du ngủ cô. Anh yêu em nhiều lắm, Thủy Chi ơi. Thủy Chi lại đẩy Hải thêm một lần nữa.
Nhưng Hải đã dịu dàng hôn lên tóc cô, rồi nâng mặt cô lên, nhìn cô bằng ánh mắt đắm đuối. Trong giây phút ấy, cô như ngợp đi trong ánh nhìn của anh. Đã bao lâu rồi cô thường nghĩ về anh và cũng từng tưởng tượng ra những cảnh gặp lại như trong phim ảnh. Bây giờ trước mắt cô là anh, người đàn ông cô đã từng yêu say đắm, cũng là người cô từng hận đến thấu xương. Nhưng không hiểu sao, khi bàn tay ma mị của anh chạm vào da thịt cô, thì ý chí chống đối của cô trở nên tê liệt. Cơ thể cô không còn theo sự điều khiển của lý trí nữa. Nó mềm nhũn trong vòng tay mạnh mẽ của anh. Hải hành động thật chậm rãi, như muốn tận hưởng từng giây phút bên người yêu cũ. Anh đảo mắt nhìn quanh, cảnh vật vắng vẻ như đồng lõa với hành động của cặp tình nhân. Hải áp người Thủy Chi đến gần một cây thông. Chiếc áo cổ rộng khi Thủy Chi hơi cúi, để lộ bộ ngực tròn lẳn, làm Hải ngây ngất muốn chiếm hữu. Hai tay Hải ôm lấy bờ vai đầy đặn của Thủy Chi, bờ môi tham lam rúc sâu vào ngực cô. Một khoái cảm lan nhanh. Thủy Chi rùng mình cảm thấy tội lỗi, nhưng cảm giác tội lỗi ấy biến đi thật nhanh. Thủy Chi không chống đối Hải nữa. Hải đưa tay kéo phác măng tua sau lưng Thủy Chi xuống, để lộ bờ vai trắng ngần. Thủy Chi đã đứng sát vào thân cây. Hải áp cả người anh vào cô. Cô nghe rõ hơi thở dồn dập của Hải phả vào người cô. Tự nhiên cô run lên bần bật. Cả hai người đều như có một luồng điện đi xuyên qua, hút vào nhau. Hải thôi hôn lên ngực người yêu cũ. Anh đứng thẳng người nhìn đắm đuối vào khuôn mặt xinh đẹp đang ngẩng lên chờ đợi. Hải cúi xuống, hai làn môi sắp sửa chạm vào nhau thì có tiếng chuông điện thoại reo lên inh ỏi. Thủy Chi giật mình luống cuống tránh sang bên. Cô như choàng tỉnh thoát ra khỏi vòng tay của Hải, kêu lên: "Trời ơi, tôi đang làm gì thế này?" Hải lắp bắp: Anh xin lỗi." Thủy Chi im lặng. Cô có cảm giác vừa bị xúc phạm, vừa có cảm giác ghê tởm chính mình. Tại sao cô lại hành động như vậy? Cô thật điên rồ. Cô kéo lại phép măng tua sau lưng, vuốt lại tóc và đứng xa Hải ra. Có cảm giác đã an toàn, Thủy Chi đưa tay lên ngực, thở phào nhẹ nhõm. Chỉ một giây nữa thôi, cô đã không làm chủ được bản thân mình. Dù không phải không có nhiều lúc nghĩ đến người xưa, nhưng Thủy Chi chỉ là mơ tưởng, chứ chưa bao giờ nghĩ đến điều đó sẽ xảy ra trong hiện thực. Cô nhớ đến lời cảnh báo của Lệ Hằng và bất chợt cảm thấy rùng mình. Cô vội kéo lại váy áo cho đỡ xộc xạch, rồi đứng nhìn Hải đang cất điện thoại vào trong túi áo. Thủy Chi hỏi Hải: "Anh không nghe điện thoại à?" Hải lắc đầu: "Chắc là ai đó nhầm số thôi." "Thế à?" Chuông điện thoại lại vang lên một lần nữa. Thủy Chi nhắc: "Anh nghe điện thoại đi, nhỡ người ta có việc gì cần đấy." Hải đành mở máy, giọng anh bực tức: "Alo, có chuyện gì vậy?" Hải vẫn vô ý để loa ngoài, nên Thủy Chi nghe rõ giọng nói bên kia một một. "Sao tôi gọi mà anh không bắt máy? Hay là anh đang đứng cạnh cô nào phải không?" Hải luống cuống giải thích: "Em này, lúc nào cũng đa nghi. Ở cạnh cô nào là cô nào? Mà bạn anh cũng có nhiều cô đấy." Giọng kia vẫn đầy vẻ hăm dọa: "Sao anh không bật màn hình lên? Anh đang làm chuyện gì khuất tất phải không? Nói cho anh biết, anh làm gì ở đâu cũng không qua khỏi mắt tôi đâu nhá. Tôi đã cài gián điệp bên cạnh anh đấy. Anh cứ liệu mà cứ xử, đừng để tôi bắt tận tay day tận trán đấy nhá." Hải đi tránh xa Thủy Chi. Hành động của anh khiến cô đang hoảng hốt mà cũng phải bật cười. Tự dưng bao cảm xúc của cô lúc nãy với anh đều tan biến hết. Đầu dây bên kia lại có tiếng người tức giận: "Ai cười vậy anh Hải?" Hải thở ra: "Anh đang đi chơi với lớp ở đồi Vọng Cảnh. Người ta đến du lịch biết bao nhiêu người, có tiếng cười cũng là bình thường. Mà em làm gì lớn tiếng vậy? Anh đi cũng đã nói với em rồi mà." Hải đã tắt loa ngoài nên Thủy Chi không còn nghe thấy tiếng nói của người kia nữa. Nghe cách nói thì có lẽ người gọi là vợ Hải. Thủy Chi thấy lạ, người con gái ngày xưa Thủy Chi biết dịu dàng là thế, sao bây giờ lại nói năng với chồng một cách thô lỗ như vậy? Thủy Chi cảm thấy có chút thương hại người yêu cũ. Cô lẳng lặng đi tìm người bạn khác trong đoàn. Hải vừa đi theo vừa nói vào điện thoại: "Thôi nhá, có gì tối về anh sẽ nói chuyện tiếp, chỗ này sóng yếu lắm. Mà điện thoại của anh cũng sắp hết pin rồi, nó nhấp nháy nãy giờ đây này."
Nói xong Hải cúp máy rồi tắt nguồn luôn. Hải lao bảo: vợ mới chả con, đi đâu cũng không được yên. Thủy Chi mỉm cười châm biếm: có lẽ tính anh ga lăng quá nên vợ anh phải quản lý chặt chẽ, có phải không? Giọng Hải trở nên buồn bã: đấy, em thấy không, đàn bà gì mà hung hăng không ai chịu được. Thủy Chi ngước mắt lên: em nhớ ngày xưa Mỹ Nhung rất dịu dàng dễ thương, anh làm thế nào mà biến cô ấy thành một người vợ như vậy? Do anh bị báo ứng nên mới ra nông nỗi này đấy. Sao anh lại nghĩ như vậy? Hải thở dài: thì vì anh phản bội người yêu nên ông trời mới cho anh một cô vợ như vậy. Em không tin như vậy, em chỉ nghĩ cuộc sống có lẽ quá khó khăn nên cô ấy mới thay đổi. Ngày ấy em nhớ cô ấy đứng nép mình bên cây phượng hoặc ngồi chờ anh trên ghế đá, dáng hiền ngoan vô cùng. Nói thật cũng vì cái dáng vẻ ấy mà em đành chấp nhận chia tay anh, không níu kéo gì đấy. Giọng Hải giận dỗi: cũng tại em một phần. Ngày đó em phải biết giành lấy tình yêu của mình chứ. Có đâu anh nói ra một lần là em chấp nhận ngay. Thủy Chi bĩu môi: anh trách ngược em đấy à? Hải thở dài: anh biết anh sai rồi. Đã bao năm qua anh vẫn mong có một lần xin lỗi em tử tế. Không cần đâu anh, vậy là được rồi. Cách một đoạn đường, các bạn của Thủy Chi vẫn còn đi chụp ảnh với nhau. Tiếng cười, tiếng nói lao xao. Lệ Hằng nhìn thấy Thủy Chi reo lên: nãy giờ đi đâu vậy? Thủy Chi gượng cười: à, đi loanh quanh ấy mà. Vậy ngồi đó nghỉ đi, mình phải chụp thêm mấy tấm ảnh đã. Một vài ghế đá gần đó đã có người ngồi, còn một chiếc ghế ở góc xa. Thủy Chi tiến đến rồi ngồi xuống. Hải cũng đi theo, nét mặt kém vui. Hải thở dài: anh vẫn có chuyện muốn nói với Thủy Chi. Cô nhìn Hải: được rồi, anh ngồi xuống, có gì cứ nói đi. Có lẽ còn lâu lắm anh mới có dịp gặp lại Thủy Chi. Anh thật lòng xin lỗi vì chuyện vừa rồi. Tôi quên rồi, xin anh đừng nhắc lại nữa. Hải xích lại nắm lấy tay Thủy Chi. Thủy Chi nhẹ nhàng rút tay mình ra khỏi bàn tay Hải. Hình như Hải hụt hẫng vì thái độ của Thủy Chi. Anh cúi đầu khẽ khàng: bao nhiêu năm nay anh cứ phải sống đồng sàng mà dị mộng, đau khổ lắm Thủy Chi à. Nhiều lần anh đã muốn giải thoát cho mình mà không được. Anh nói điều ấy để làm gì? Có ý nghĩa gì không? À, anh chỉ muốn tâm sự cho Thủy Chi hiểu. Thật ra sau khi anh cưới vợ, anh vẫn còn nhớ đến em. Nhưng dù gì bọn anh cũng đã là vợ chồng nên anh cũng cố gắng dành tình cảm cho Mỹ Nhung. Nhưng sau khi phát hiện ra mình bị lừa thì tình cảm đó không còn nữa. Sống với nhau chỉ là nghĩa vụ, là bổn phận mà thôi. Thủy Chi ngạc nhiên: Anh nói là cô ấy lừa anh? Phải, cả anh và ba mẹ anh đều bị lừa. Sau khi biết chuyện, ba mẹ anh đã rất hối hận vì bắt anh lấy cô ấy. Chẳng phải ngày đó hai bác vẫn rất tự hào vì tìm được cô con dâu ưng ý, môn đăng hộ đối à? Nói bây giờ mới nhớ, bác gái vì sợ em không chịu chia tay anh nên đã gọi em ra quán cà phê nói chuyện, hăm dọa em đủ điều. Thì ba mẹ anh cũng đâu có biết mọi chuyện lại thành ra như vậy. Bây giờ khi nhắc đến em, mẹ anh cũng rất ân hận. Muộn quá rồi anh à. Em nghĩ bây giờ mẹ anh nên tốt với con dâu hơn là ân hận vì những việc đã làm với em. Anh thấy vậy có đúng không? Hải xoa hai tay vào nhau ra vẻ bối rối. Anh chưa biết trả lời thế nào thì Thủy Chi lại hỏi: nhưng Mỹ Nhung đã làm gì mà anh nói anh bị lừa? Không lẽ cô ấy có người khác à? Hải lắc đầu: không phải như Thủy Chi nghĩ đâu. Cô ấy không ngoại tình, mà người như thế có muốn ngoại tình cũng không được. Cô ấy bây giờ không còn được như trước, xấu xí, luộm thuộm, lại giữ như bà chằn ấy. Có cho không thì người ta cũng không thèm nhìn ngó đến đấy chứ. Nghe cách nói của Hải về vợ, Thủy Chi có chút thất vọng. Hải không chú ý đến vẻ mặt của Thủy Chi. Anh bắt đầu kể lể: bà Mỹ Nhung là bạn cũ của ba anh. Ngày ấy ba mẹ anh tình cờ gặp lại ba Mỹ Nhung trong một chuyến đi du lịch. Ba mẹ Mỹ Nhung khoe ông ấy đang làm giám đốc của một công ty lớn ở Buôn Mê Thuột, kinh doanh các mặt hàng cà phê. Thế rồi lời qua tiếng lại, để tình thân thêm thân, hai gia đình mới đi đến chuyện kết thông gia và hối thúc bọn anh nhanh kết hôn. Thế rồi sau đó thì sao? Thủy Chi cũng biết đó. Sau khi anh tốt nghiệp ra trường thì bọn anh tổ chức cưới ngay. Hồi đó nhà anh cũng còn nghèo nên mới cho anh vào nhà ở rể nhà Mỹ Nhung. Mỹ Nhung còn phải học thêm 1 năm nên anh vào Buôn Mê Thuột trước để lập nghiệp. Hồi đó trường đang thiếu giáo viên nên anh dễ dàng được tiếp nhận.
Ba mẹ Mỹ Nhung hứa cho hai đứa miếng đất làm nhà. Có cho thật, nhưng đất nằm tít trong dãy. Lúc đầu anh sang sống ở nhà ba mẹ vợ. Năm sau Nhung ra trường thì vào làm kế toán cho công ty của ba mình. Vợ chồng anh muốn tự do nhưng chưa xây được nhà nên thuê phòng trọ để ở. Vậy thì tốt quá rồi còn gì. Hải thở dài. Thì lúc đầu anh cũng đã nghĩ như vậy. Thấy nhà Mỹ Nhung to lớn, đi xe hơi sang, anh cũng cứ tưởng là giàu lắm. Nhưng Mỹ Nhung đi làm chưa được 1 năm thì công ty phá sản, nhà cửa xe cộ đều phải cầm cố. Mỹ Nhung mất việc thì ra tình trạng công ty nợ nần cũng đã mấy năm trước. Nhưng lúc đó anh mới phát hiện vỏ bọc gia đình họ, mới biết mình bị lừa. Thủy Chi hỏi các cớ. Vậy nếu biết trước nhà Mỹ Nhung sắp phá sản, anh sẽ không cưới cô ấy à? Hải hơi lúng túng trước câu hỏi của Thủy Chi. Anh cũng vì chữ hiếu với cha mẹ, nhưng Mỹ Nhung cũng không được giấu giếm như vậy. Thế trước đó anh có hỏi thẳng Mỹ Nhung về tình hình tài chính nhà cô ấy không? Hải không trả lời. Thủy Chi nói tiếp. Có thể Mỹ Nhung cũng đã không biết nhà cô ấy sắp phá sản. Vẻ bất mãn hiện rõ trên mặt Hải. Sao cô ấy không biết được? Hồi đó còn bày đặt đi học có xe đưa xe rước nữa chứ. Mà làm kinh doanh thì có lúc này lúc khác. Anh nghĩ như vậy tội nghiệp Mỹ Nhung đó. Hải cười khẩy. Tội nghiệp gì chứ, kẻ đáng thương mới chính là anh đấy. Nhưng không có cách nào anh thoát ra khỏi được nanh vuốt của cô ấy. Thủy Chi nhìn Hải. Bây giờ Thủy Chi mới quan sát kỹ người đàn ông mà Thủy Chi đã từng tưởng tượng ra. Trong những năm qua, khi có chuyện không hài lòng trong cuộc sống vợ chồng, mới mấy phút trước đây, cái dáng gầy gầy vẫn như ngày xưa của Hải đã làm Thủy Chi cảm thấy liêu xiêu. Cách ăn mặc của Hải vẫn thế, vẫn đúng bộ độ vest tông màu xám, áo sơ mi trắng với cà vạt cùng màu lịch sự. Nhưng bây giờ xem ra không phù hợp với đầu tóc rối bù do hành động lúc nãy của anh. Hải vẫn cười nửa miệng, cái cười mà trước đây Thủy Chi cho là duyên dáng, bây giờ trông thấy gượng gạo, đều giả thế nào ấy. Cái nhìn của anh ta cũng thế, ngày xưa đầy vẻ đam mê và chân thật, giờ đây trở nên xa lạ và thiếu nghiêm túc. Thủy Chi chợt nghĩ đến chồng và không hiểu sao trước đây khi so sánh hai người với nhau, bao giờ Thủy Chi cũng thấy Hải là người vượt trội hơn. Thủy Chi thầm trách mình, cô đã chạy theo ảo ảnh của một tình yêu đã chết mà làm điều có lỗi với chồng. Hải vẫn nói một thôi một hồi nhưng Thủy Chi không muốn nghe nữa, bởi vì Hải càng nói, Thủy Chi càng thấy anh trở nên tầm thường và tẻ nhạt hơn. Hình như Hải kể đến những vất vả mà anh ta phải gánh chịu khi nhà vợ bị phá sản, trách vợ không giúp anh ta phát triển sự nghiệp. Hải còn kể vợ anh ta sau đó không tìm được việc, phải mở lớp dạy Anh văn dạy thêm ở nhà. May mà học trò khá đông, cô suốt ngày bù đầu với công việc, giờ đã già đi trước tuổi. Thêm một chuyện nữa, lúc gia đình còn khó khăn, cô ấy lại giang tay giúp đỡ cho ba mẹ cô ấy nữa. Hải cũng có cằn nhằn, nhưng tiền do cô ấy kiếm ra nên Hải cũng không can thiệp được. Một mình ôm hết mọi việc là do cô ấy. Vậy mà vào một ngày kia, cô ấy trở thành một người đàn bà khác, nóng nảy, lúc nào cũng chỉ cáu giận, cũng mặt nặng mày nhẹ, chỉ biết tối mắt vì kiếm tiền. Người con gái xinh đẹp dịu dàng ngày xưa đã biến đi đâu mất. Hải đã mấy lần muốn ly dị với vợ nhưng cuối cùng vẫn không gửi được đơn lên tòa. Hải nghĩ đến ba mẹ và các con, vì Mỹ Nhung là cái máy kiếm tiền cho gia đình anh. Cái cách mà Hải nói về vợ làm Thủy Chi cảm thấy tởm lợm. Anh ta gọi vợ là cái máy kiếm tiền, như vậy đủ biết vai trò Mỹ Nhung đối với gia đình anh ta. Dù gì Hải và Mỹ Nhung cũng là vợ chồng, đã cùng chung sống với nhau gần 20 năm, đã có 3 mặt con với nhau. Sao có thể dùng những lời miệt thị khi nói về nhau như vậy? Thủy Chi chợt nhớ đến những câu nói của người phụ nữ ban chiều và thở dài. Thời gian và những khó khăn cơm áo gạo tiền đã làm ra một người phụ nữ có thể thay đổi đến không nhận ra. Mỹ Nhung đã chọn nhầm chồng, nên suốt một đời vất vả long đong. Thủy Chi lại nghĩ về mình. Cô nhớ có lần đi du lịch cùng với các anh chị trong cơ quan của chồng. Mấy chị cứ bảo Thủy Chi có một tấm chồng tốt. Họ bảo lúc nào nói đến Thủy Chi, Khang cũng khen vợ mình vừa xinh người vừa đẹp nết lại đảm đang. Ngày ấy Thủy Chi cứ thấy chuyện ấy là bình thường, nhưng bây giờ khi nghe Hải nói về Mỹ Nhung,
Thủy Chi mới biết cô may mắn và hạnh phúc biết bao. Cô có được người chồng hết lòng yêu thương và trân trọng. Mới mấy tiếng đồng hồ trước, Thủy Chi còn nôn nóng muốn biết Hải sống như thế nào trong thời gian vừa qua. Bây giờ Thủy Chi bỗng thấy rừng rưng. Thủy Chi cũng không hiểu vì sao mình lại chuyển từ thái cực này sang thái cực khác một cách chóng vánh như vậy. Tình yêu ngày xưa và ảo vọng cách đây không lâu về Hải chợt tan biến nhanh chóng như bọt bóng xà phòng. Thủy Chi thở dài. Tiếng thở dài của Thủy Chi làm Hải như chợt tỉnh. Hình như Hải đã nhận ra mình đã nói điều gì không định nói khi gặp lại người yêu cũ. Có lẽ chuyện của anh làm Thủy Chi mất vui phải không? Có vài du khách đi ngang qua nhìn Thủy Chi và Hải, có lẽ họ nghĩ là cặp tình nhân hơn là vợ chồng. Tự nhiên Thủy Chi cảm thấy bất an. Cô vội vàng đứng lên phủi những bông cỏ dính trên áo. Hải cũng đứng lên theo. Thủy Chi ngần ngại một chút rồi nói: Hải à, có lẽ mình nói chuyện như vậy là được rồi. Thủy Chi còn có hẹn với mấy bạn khác, anh thông cảm nhé. Giọng Hải khẩn cầu. Khoan đã Thủy Chi, anh chỉ muốn nói thêm một điều này nữa thôi. Thủy Chi à, nếu anh biết cơ sự như thế này thì ngày ấy anh đã nhất định không để mất Thủy Chi rồi. Thủy Chi à, lúc nào anh cũng nhớ đến Thủy Chi, cũng nghĩ về em. Anh vẫn còn... Giá Hải đừng nói câu ấy thì hơn. Thủy Chi không có chút động lòng nào mà chỉ thấy thương hại Hải mà thôi. Trước mắt Thủy Chi không còn hình bóng của một chàng trai tự tin, lịch lãm ngày nào nữa. Thủy Chi đã nhận ra Hải không còn là Hải của ngày xưa, cũng không phải Hải mà Thủy Chi đã từng tưởng tượng. Thủy Chi không biết nên vui hay nên buồn khi mọi thực tế đã không còn được soi dưới một đôi kính màu hồng. Tự dưng Thủy Chi không muốn nghe Hải nói nữa. Cô ngắt ngang lời anh. Cảm ơn anh. Nét mặt Hải sáng lên. Thủy Chi không phải cảm ơn. Nhưng Thủy Chi đã nói tiếp. Cảm ơn anh vì cuộc gặp ngày hôm nay và cả vì quyết định chia tay của anh ngày trước nữa. Hải tái mặt. Chưa kịp nói gì thì Thủy Chi đã nói tiếp. Anh Hải à, những chuyện gì trong quá khứ tôi đã quên rồi. Mong anh cũng hãy quên đi. Chúng ta cần sống với hiện tại. Anh hay tôi đều đã có gia đình, hãy quan tâm đến tổ ấm của mình anh ạ. Nếu anh muốn Thủy Chi tha thứ thì hãy đối xử tốt với vợ. Mỹ Nhung là một người đáng thương, đáng trân trọng hơn là đáng trách. Anh hãy biết trân trọng người bên cạnh mình, đừng ảo tưởng nữa. Hải ngẩn người ngạc nhiên vì lời nói của Thủy Chi. Thủy Chi nói câu đó cũng là nói với chính mình. Cô đi thẳng đến chỗ bạn gái mặc cho Hải còn đứng đó. Lệ Hằng tiến đến bên cô. Ổn rồi chứ? Thủy Chi xị mặt xuống. Nói vậy là sao? Cái gì mà ổn với không ổn? Lệ Hằng cười. Không có việc gì là tốt. Rồi Lệ Hằng kéo Thủy Chi đến chỗ mấy bạn gái còn mải mê chụp hình. Cô gọi: Lan Anh, Lan Anh, chụp cho mình với Thủy Chi vài bô xem nào. Lan Anh bĩu môi. Thế nãy giờ đi đâu mà không thấy bóng dáng đâu cả? Rồi Lan Anh đùa. Đi tình tứ với ai phải không? Thủy Chi dỗi. Thôi đừng chụp hình nữa. Rồi Thủy Chi quay đi. Nhưng Lan Anh đã nhanh chân chạy đến kéo lại. Thôi đùa tí đã giận. Hai người đứng sát vào nhau xem nào. Rồi Lan Anh đưa điện thoại lên ngắm. Cười lên đi hai mình. Nào xinh lắm luôn. Thêm cái này nữa này. Lệ Hằng còn kéo Thủy Chi đứng bên cạnh cây thông chụp ảnh. Hai người đang làm dáng thì tiếng nhóm trưởng vang lên. Các bạn ơi, chuẩn bị về thôi, hơn 4:30 rồi. Có tiếng Thành trả lời. Không đón hoàng hôn sao nhóm trưởng? Buổi chiều lãng mạn như thế này mà về thì tiếc quá. Nhưng nhóm trưởng đã gắt. Nãy giờ chẳng phải cậu đã đón hoàng hôn rồi sao? Ve chuyện. Về còn dự tiệc buổi tối nữa, cậu quên rồi à? Lệ Hằng chen vào. Cậu lúc nào cũng ăn ăn uống uống, không biết gì về vẻ đẹp thiên nhiên cả. Vậy ai đưa các cậu lên đây? Mà này, cô trở thành người yêu thiên nhiên từ bao giờ đấy? Từ bây giờ chứ bao giờ nữa. Cả đoàn cất tiếng cười. Mọi người đã tụ tập rất đông đủ, cùng nhau đi xuống đồi để đến chỗ để xe. Thủy Chi và Lệ Hằng đi sau cùng. Đột nhiên Lệ Hằng nhỏ giọng hỏi. Này, lúc đi chơi với Hải có chuyện gì không? Thủy Chi lắc đầu. Lệ Hằng lại bảo. Không có thì tốt chứ, mình thấy lo cho Thủy Chi đấy. Lo là lo làm sao? Không lẽ Hải dám ăn thịt mình? Anh ta nổi tiếng là hám gái mà. Sao Lệ Hằng biết? À, Hải cũng dạy một trường với mình, lại là bạn nối khố với Thành. Sao mình lại không biết chứ? Nhỉ.
Những người đi trước đã lên xe và ngồi yên trên đó. Lệ Hằng kéo Thùy Chi đi nhanh cho kịp cùng với mọi người. Hải và Thành cũng vừa lên xe. Hải chìa tay ra để Thùy Chi nắm lấy, nhưng cô lắc đầu. Cô vịn vào thành xe và bước lên. Lệ Hằng cũng bước lên theo. Hai người ngồi cạnh nhau ở băng sau. Hai người không nói chuyện gì nữa, chỉ lặng im bên nhau. Xe về đến khách sạn, Thùy Chi vội bước lên phòng trước. Cô vào phòng tắm và ở lì trong ấy rất lâu. Cô có cảm giác toàn thân mình bị ố bẩn, cần phải gột rửa cho thật sạch sẽ. Lệ Hằng phải mấy lần lên tiếng gọi, Thùy Chi mới chịu ra. Lệ Hằng ngạc nhiên nhìn bạn hỏi: Thùy Chi, làm sao vậy? Thùy Chi ôm lấy bạn khóc nức nở. Lệ Hằng để yên cho bạn khóc một lúc rồi kéo bạn ra thở dài. Thôi, khóc vậy là đủ rồi. Thùy Chi nói đi, có chuyện gì sao? Nước mắt vẫn còn ướt trên mặt, Thùy Chi nghẹn ngào. Mình có lỗi với Khang. Lệ Hằng thảng thốt. Hải đã làm gì Thùy Chi rồi à? Để mình sang chửi cho cậu ta một trận. Đừng, nhưng chỉ thiếu một chút nữa là mình đã thất thân rồi. Mình thật là một người đàn bà không ra gì. Không sao. Vậy là bạn vẫn chưa đi qua giới hạn cuối cùng phải không? Thôi, đừng tự trách mình nữa. Mình là người chứ không phải thần thánh gì đâu, cũng có lúc phạm lỗi mà. Thùy Chi thở dài. Mình phải làm sao bây giờ? Phải thú tội với Khang thôi. Lệ Hằng lắc đầu. Không, mình xin bạn đừng nói với anh Khang. Vậy mình phải lừa dối anh ấy hay sao? Mình hỏi Thùy Chi phải nói thật nhá. Bạn vẫn còn tình cảm với người kia à? Không, trước đây thì có, bây giờ thì không. Vậy thì được rồi. Mình nói bạn nghe này, sự thật bao giờ cũng cần được tôn trọng, nhưng không phải sự thật nào cũng nên nói ra. Nếu nói ra mà tổn thương lẫn nhau và phá vỡ tổ ấm của mình thì im lặng là tốt nhất. Không phải là lừa dối, chỉ là không nói ra thôi. Thùy Chi hiểu chưa? Thùy Chi gật đầu. Lệ Hằng lại bảo: Thôi vào rửa mặt đi, có lẽ các bạn đang đợi rồi đấy. Dù sao cũng ăn trước khi đi thăm Ngọc chứ. Được. Lát sau cả hai cô sánh bước ra hội trường. Không ai biết cơn bão lòng vừa đi qua tâm hồn Thùy Chi. Cô nhìn sang Lệ Hằng, lòng thầm cảm ơn vì sự có mặt của bạn bên cạnh giúp cô vượt qua lúc khủng hoảng nhất. Mọi người hầu như đã tập trung đông đủ. Vì là tiệc buffet nên mọi người có thể tùy ý đi lại, đứng ngồi tùy thích và thức ăn mỗi người tự phục vụ. Thùy Chi không muốn ăn gì, nhưng Lệ Hằng đã theo sát bên cô. Cuối cùng cô đã chọn cho mình miếng bánh mì trứng. Hải đến bên Thùy Chi thì thầm: Anh xin lỗi. Thùy Chi quay lại: Hồi chiều chẳng phải chúng ta đã nói hết rồi hay sao? Anh chỉ muốn nói thêm một câu cuối thôi. Thùy Chi cười mỉa mai: Thôi em xin anh đấy, đừng lượn lờ quanh tôi nữa. Nói xong cô quay sang Lệ Hằng vẫn đang đứng bên cạnh. Mình đến bên kia ngồi đi Lệ Hằng. Lệ Hằng đưa mắt liếc sang Hải một cái sắc như dao. Từ đấy Hải không còn đi theo hai người nữa. Buổi tiệc có lẽ rất vui nếu Thùy Chi không có tâm trạng u ám như bây giờ. Ngồi được khoảng nửa tiếng, cô ra hiệu cho mấy người bạn đã hẹn nhau đi thăm Bảo Ngọc đi ra ngoài. Lan Anh có vẻ hơi tiếc rẻ. Cô lấy thêm chiếc bánh sừng trâu lên định mang đi. Thùy Chi cười: Nếu chưa no thì lúc về bọn mình đi ăn thêm. Mình biết một chỗ bán cháo bánh canh ngon tuyệt. Vậy được. Bảo Ngọc là bạn học cùng lớp với Thùy Chi. Năm nào hội trường cô ấy cũng không đến tham dự. Lần nào cũng vậy, Thùy Chi và các bạn đều rủ nhau đến thăm. Từ nhà Bảo Ngọc trở về, Thùy Chi cứ suy nghĩ mông lung. Thùy Chi thấy thương cô ấy quá. Sau khi tốt nghiệp ra trường, Bảo Ngọc lấy chồng và không một ngày làm nghề. Gia đình hai bên đều giàu có. Họ muốn cô thảnh thơi với công việc của người nội trợ, chăm chồng, chăm con. Chồng Bảo Ngọc được thừa kế sản nghiệp của gia đình. Lúc đầu là trưởng phòng, sau đó thành giám đốc công ty. Mà một khi đã làm giám đốc thì anh ấy luôn bận rộn, thường xuyên làm việc với đối tác, không có nhiều thời gian bên vợ con. Vì toàn ở vị trí cao trong công ty, lúc nào cũng ra lệnh nên khi về nhà, chồng Bảo Ngọc cũng là người gia trưởng. Đã có ý kiến thì cô và các con nhất nhất phải làm theo. Bảo Ngọc tâm sự, chồng cô ấy cũng là một người đứng đắn, đàng hoàng và hết lòng thương yêu vợ con, nên cô ấy cũng không thể trách cứ gì chồng được. Bảo Ngọc rưng rưng nước mắt ân hận. Sau ngày ấy bằng lòng ở nhà để bây giờ kinh tế hoàn toàn phụ thuộc vào chồng. Nếu cô đi làm thì còn có thể có tiếng nói trong gia đình.
Ngày hội trường cô cũng muốn tham gia lắm, nhưng cô ngại phải trả lời các câu hỏi của các bạn, như bây giờ cô đang làm gì, công tác ở trường hay ở viện, và tủi thân vì các bạn gái cùng lớp đều đã có nghề nghiệp phù hợp. Nhưng đang khi mọi người trò chuyện thì chồng Bảo Ngọc về nhà, đáp lại lời chào của Thủy Chi và các bạn cái gật đầu lạnh lùng của anh ta, rồi anh ta đi vào trong. Bảo Ngọc cũng vội vã đi theo, cứ nhìn cái dáng phục tùng đến tội nghiệp của bạn, Thủy Chi thấy xót xa trong lòng. Lát sau Bảo Ngọc quay ra, cô gượng cười. Xin lỗi các bạn nhé, tại công ty chồng mình hôm nay xảy ra sự cố, anh ấy mới vậy, chứ bình thường anh ấy không phải như vậy đâu. Thủy Chi biết nên về rồi, cô nháy mắt ra hiệu mọi người đứng lên chào Bảo Ngọc ra về. Đôi mắt ngấn ngấn nước của Bảo Ngọc làm mọi người thương cảm, nhưng mỗi người một cảnh cũng chẳng giúp gì nhau được. Nhà giàu có sang trọng đến vậy cũng chẳng có được hạnh phúc như mong đợi. Thủy Chi lại nghĩ đến Hải, nhưng không phải nghĩ đến Hải như nghĩ đến một thần tượng mà Thủy Chi đã từng ảo vọng. Một người đàn ông ích kỷ, chỉ biết đến bản thân và tiền, rồi đổ hết lỗi cho vợ khi thất bại trong hôn nhân và sự nghiệp. Đáng lẽ ra khi gia đình Mỹ Nhung gặp chuyện, lúc đó cô lại đang mang thai, thì Hải phải là chỗ dựa cho vợ, là người động viên an ủi để cùng vượt qua khó khăn trước mắt và ổn định lâu dài. Đằng này Hải lại đứng ngoài cuộc, lại còn cho rằng mình là nạn nhân, rồi quay lưng lại với người vợ đầu ấp tay gối. Thủy Chi vỡ lẽ, hóa ra ngày trước Hải đã ảo tưởng sẽ lấy được vợ giàu nên đã chia tay với cô. Nếu ngày đó Hải cãi lời mẹ mà cưới Thủy Chi về, nếu kinh tế gia đình chật vật, biết đâu mười mấy năm sau như bây giờ lại thóa mạ Thủy Chi không tiếc lời. Người đàn ông như vậy mà có lúc Thủy Chi còn nuối tiếc, cô thật là dại khờ, thật ngu ngơ. Suy cho cùng Thủy Chi vẫn là người may mắn. Cô cảm ơn người đã gọi điện thoại đến cho Hải, và giây phút cốt lõi nhất giúp Thủy Chi tỉnh táo lại và tránh được cái bẫy tình đã được giăng ra. Nếu không hậu quả sẽ khó mà lường trước được. Thủy Chi cảm nhận cô đang có một gia đình êm ấm, một công việc ổn định và mang lại niềm vui cho cô. Thế mà Thủy Chi lại không biết đánh giá đúng và trân trọng hạnh phúc có được, lại cứ đuổi theo những ảo vọng điên rồ. Nhìn thẳng vào sự thật, Thủy Chi chợt nhận ra lâu nay cô đã ngộ nhận, đã tự lừa dối bản thân mình. Thủy Chi không yêu Hải, cũng không yêu cái bóng dĩ vãng của Hải, mà Thủy Chi đã yêu chính bản thân cô. Lần đầu tiên cô ý thức được là cô đã có lỗi với chồng. Sự vô tâm hay giả vờ vô tâm của Khang thế mà hay. Nếu Khang biết được Thủy Chi vẫn nghĩ đến người đàn ông khác khi cô đang ở cạnh bên anh, thì không biết anh sẽ làm gì. Khang tuy hiền lành nhưng tính nóng nảy, liệu anh có đủ độ lượng để tha thứ cho vợ hay không? Thủy Chi dùng mình không dám nghĩ đến hậu quả do ý thích nông nổi ngông cuồng của mình tạo ra. Có lẽ cuộc sống nhàn hạ và đầy đủ đã làm hỏng con người của cô. Cũng may là hôm nay Thủy Chi đã kịp nhận ra sai lầm của mình. Dù không phải là sớm nhưng cũng chưa phải là quá muộn. Thủy Chi rất ân hận. Thủy Chi tự nhủ rằng từ nay cô sẽ quan tâm đến chồng và công việc của anh ấy nhiều hơn. Đó cũng là cách cô đền bù những lỗi lầm của mình đối với anh. Thủy Chi hy vọng cuộc sống của hai vợ chồng cô sẽ bước sang một trang mới tốt đẹp hơn. Tất nhiên Khang vẫn không phải là một người đàn ông hoàn hảo như ước vọng của Thủy Chi, nhưng Thủy Chi đã nhận ra anh là người đàn ông quan trọng nhất, không thể thiếu trong cuộc đời của cô. Thủy Chi chợt nhớ đến đã hứa với Khang sẽ về sớm. Cô thôi không lang thang trên đường nữa mà chạy xe nhanh về nhà. Phố đã lên đèn, ánh sáng xanh của ngọn đèn đường chiếu những tia sáng dịu mắt. Đi hết đường quốc lộ, Thủy Chi rẽ vào một xóm nhỏ. Gió thổi lồng lộng nhưng Thủy Chi không lạnh. Cô thấy vui với khởi đầu mới. Khang đang đứng trước cổng, vẻ mặt đầy căng thẳng. Vừa nhìn thấy Thủy Chi, anh đã càu nhàu. Sao em về trễ thế? Thủy Chi chưa kịp trả lời, Khang đã nói thêm. Anh gọi điện sao mà em không bắt máy vậy? Thủy Chi kêu lên. Ôi chết, điện thoại hết pin mà em quên sạc. Anh đã dặn rồi. Sao em hay quên thế? Anh định gọi cho Hoa nhưng mà nhớ ra nó còn ở bên Úc. Gọi cho Sơn, cậu ấy nói em đã về trước rồi. Thế em đi đâu vậy? Thủy Chi trêu chồng. Thì em đi hẹn hò. Khang không cười, nét mặt anh đơ ra.
Cứ đi hẹn hò đi, anh càng thích. Nhìn vẻ mặt của Khang, Thủy Chi đành phân bua. À, em đi thăm cái Bảo Ngọc với mấy đứa bạn khác, hàm nói chuyện nên quên đã hứa về sớm. Vậy sao không nói cho anh biết? Đi xe ban đêm một mình nguy hiểm lắm, có biết không? Thủy Chi trả lời bằng một câu hỏi khác. Cả nhà ăn cơm tối rồi phải không anh? Hai đứa nhỏ ăn xong trước, đang học bài. Em chưa ăn cơm phải không? Dạ vâng. Giọng Khang nặng nề. Anh biết ngay mà. Thôi, mau vào ăn cơm đi, xong rồi tắm rửa sau. Anh cũng đang đói bụng lắm rồi đây. Vừa nói Khang vừa dắt xe của vợ vào nhà. Thủy Chi nhìn Khang, mặt anh cau có một cách đáng ghét. Nhưng Thủy Chi biết tính chồng, khi lo lắng anh thường tỏ vẻ rất khó chịu như thế. Thủy Chi không bực bội như mọi lần mà lại thấy lòng ấm áp đến lạ. Lâu lắm rồi Thủy Chi lại có cảm giác được quan tâm qua sự giận dỗi của chồng. Thủy Chi mỉm cười một mình. Khang đã nhìn thấy nụ cười của vợ, anh lại gắt. Thế mà còn cười được, làm người ta sốt vó chết mất. Thủy Chi ôm lưng chồng từ phía sau. Em xin lỗi anh. Khang quay lại nhìn vợ ngạc nhiên. Hôm nay em làm sao thế? Thủy Chi không nói gì, cô nép người vào ngực chồng. Cô lo sợ nếu một ngày kia Khang biết được cô đã từng ngoại tình thì cái hạnh phúc đã vun đắp bấy lâu nay liệu có còn không? Thanh Hương và Thanh An nãy giờ nép ở cửa cùng nhau kêu lên. Ôi, ba mẹ xến xúa quá. Rồi chúng lại chạy vào trong phòng. Khang cười. Em xem con em kìa, không biết chúng giống ai nữa. Thủy Chi cũng mỉm cười, cô ôm chặt chồng hơn, cứ như thể nếu cô buông anh ra thì hạnh phúc cũng sẽ vụt bay theo anh. Thủy Chi ngồi lặng trong bóng tối, ngắm nhìn Khang đang say giấc, những suy nghĩ vụn vặt về mối tình xưa cùng Hải đã tan biến. Chỉ còn lại hiện thực người chồng đã cùng cô trải qua bao khó khăn, người cha hết lòng vì gia đình. Cuộc sống không phải lúc nào cũng lãng mạn hay hoàn hảo, nhưng nó đầy những khoảnh khắc chân thật và ý nghĩa mà cô suýt nữa lãng quên. Cô thầm cảm ơn cuộc gặp gỡ của Hải đã giúp cô tỉnh ngộ, nhận ra rằng đôi khi những điều giản dị và chân phương lại là thứ đáng quý nhất trong cuộc đời này. Tình yêu không chỉ là cảm xúc ban đầu mà là sự kiên nhẫn, bao dung và đồng hành suốt cuộc đời. Cô mỉm cười khẽ thì thầm với chính mình. Gia đình này mới là nơi mình đáng thuộc về. Không có gì hạnh phúc bằng khi được trở về nhà với gia đình, nơi có những người luôn yêu thương và chờ đợi. Quý vị thân mến, cuộc đời của mỗi con người là một chuỗi những sự lựa chọn, và mỗi lựa chọn đều mang lại một hậu quả. Trong câu chuyện của Thủy Chi, cô đã từng bị cuốn hút bởi những cảm xúc từ quá khứ và những mơ tưởng xa xôi. Nhưng sau tất cả, cô nhận ra rằng tình yêu đích thực không phải là sự hoàn hảo, không phải là những hứa hẹn lãng mạn hay những kỷ niệm cũ đã qua. Tình yêu đích thực là việc lựa chọn mỗi ngày để ở bên nhau, để thấu hiểu và tôn trọng những gì người bạn đời đã mang đến cho mình. Gia đình chính là nơi người ta có thể trở về khi cảm thấy yếu đuối và mệt mỏi, là nơi có tình yêu và sự bao dung. Hạnh phúc không chỉ là những gì người khác đã làm cho mình, mà còn từ chính cách chúng ta yêu thương và chăm sóc cho nhau. Trong hành trình tìm kiếm tình yêu, Thủy Chi đã nhận ra rằng người chồng tận tụy và các con chính là tài sản vô giá mà cô cần trân trọng. Khi yêu thương và sự bao dung được đặt lên hàng đầu, gia đình sẽ là nơi mang lại hạnh phúc bền vững. Vậy nên trong cuộc sống, mỗi người cần biết trân trọng những điều giản dị nhưng ý nghĩa mà mình đang có. Đừng để sự lôi cuốn của những ảo mộng khiến ta lạc lối, mất đi những điều quý giá nhất. Hạnh phúc không phải lúc nào cũng hoàn hảo, nhưng đó chính là sự lựa chọn chung thủy và sẻ chia của mỗi con người dành cho nhau trong cuộc đời này. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong tập truyện Nghĩa vợ chồng của tác giả Phạm Thị Xuân qua diễn đọc của Thu Hà. Sau khi nghe xong bộ truyện này, quý vị có cảm nhận như thế nào? Hãy để lại ý kiến của mình dưới phần bình luận. Nếu thấy hay, đừng quên nhấn like và ấn đăng ký để ủng hộ kênh nhé. Còn bây giờ xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.